Trai vô. Nàng bà pua hả? Cái gì đây chứ lục? Ăn liệt ăn liệt. Tê đà đại lần. Trai đừng lật à. Khăn, chắc quá là khăn này. Hoạt á. Hoạt đấy. Thực bà bố cái lệ như thế. Tạm đó hả? Nó bị tạc bao. Nè, mù. Anh đang anh đang clear. Ôi à, ôi cái lịa, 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 chạy, con thì anh, mai em sao anh khơi trồn sạch. anh đưa Sao hả? Xin nhá hả? đàn đo lắm, đàn đo lắm, đàn đo lắm. Lực liệt bom đang bom cái đàm cái cái anh ơi nè muối pi bảy Yeah. Cần cái đông chưa con. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this